tired, Ciri collapsed in the swamp. Some peasants found her and took her to the Baron, Velen's self-appointed ruler. The warlord took the young woman in, had her nursed back to health, and sent her on her way to Novigrad. Hello các bạn. Hôm nay mình sẽ tiếp tục chơi cái game The Witcher 3 này các bạn ha. Thì video hôm trước thì chúng ta đã tiêu diệt được những cái bà phù thủy để cứu bà Anna các bạn. Bà Anna vợ của ông Năm Tước các bạn. Bà Anna sau khi đã được thoát khỏi vòng tay của ba bà phù thủy đó rồi á, thì bà Anna bắt đầu kiểu như bị bệnh các bạn. Thì đã trở về với ông Năm Tước. Các bạn ha. Còn đây là Tamara. Thì Tamara thì không có trở về cùng Năm Tước, không trở về cùng ba mẹ của mình. Tamara vẫn còn ràng buộc đối với cái nhóm hội thợ săn phù thủy nè các bạn. Thì bây giờ hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục game ha. Theo nhiệm vụ thì chúng ta sẽ ghé thăm Trish tại nhà của cô ấy, để mình bây giờ mình sẽ xem rồi còn nhiệm vụ nào khác không. Bây giờ chúng ta đang ở vùng đất Velen đúng không? Mình sẽ coi còn nhiệm vụ sửa điện thờ, nói chuyện với Keira. Mình bây giờ là cấp độ 11 nữa, còn cấp độ 6 nữa nè. Có mấy cái nhiệm vụ phụ thì chắc mình phải làm cho xong các bạn ha. Hôm nay mình tập trung mình làm nhiệm vụ phụ rồi. Mấy cái nhiệm vụ bài quen này chắc mình không có chơi các bạn. Mình không biết chơi bài quen. Cũng có coi hướng dẫn nhưng mà mình không biết chơi. Bây giờ mình sẽ gặp Keira đi. Mình đi tìm Keira các bạn ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đi tìm Keira. Chắc mở bản đồ lên coi ở đâu mình di chuyển nhanh tới đó cho nó nhanh các bạn. Đi qua vùng Midscope. Ok. Đây cái bảng di chuyển nhanh đây này. Sẽ di chuyển qua vùng Midscope ha. Xong rồi mình sẽ di chuyển tới đây để gặp Keira. Thì mấy bữa nay các bạn, thời gian gần đây thì máy của mình nó trục trặc các bạn, cái máy tính nè. Nên qua Tết cái mình quyết định mình nâng cấp cái máy mình lên luôn. Thì gói gọn trong cái tài chính của mình thôi. Ráng lắm thì cũng nâng cấp được cái con CPU lên thế hệ thứ 10. Rồi nâng cấp luôn cái card màn hình. Nâng cấp cái card màn hình lên RTX 2060. Bởi vậy video ngày hôm nay các bạn thấy mình đã chỉnh cái độ phân giải nó cao hơn một tí rồi. Nó cao hơn, nhìn cây cỏ đồ rậm rạp hơn các bạn ha. Nhìn nó đẹp hơn, giống thiệt hơn các bạn. Đây, bây giờ mình vô nhà Keira, mình gặp Keira ha. Lộn cửa các bạn. The rats, why did he need them? Bloody rodents. Better to have stuffed them with a poison or crushed them into a pulp with a Đang nói shovel. chuyện với cái hồn ma hả? Này cái hồn ma nữa bạn. Đó cái cây đèn thần. Cây đèn thần hôm trước mình giúp Keira lấy. Geralt. You gave me quite a start. But nay the mage says bring me rats and healthy ones. Đem lũ chuột tới chúng ta. Những con quái mạnh này.
Nothing important. I'll explain later. Now tell me, to what do I owe the pleasure? Nghe nói cô có việc cần Mentioned you tôi. wanted something from me. Bữa trước I did, hẹn rồi mà. and still do. The cursed isle on Lake Windammer, you've heard of it, I'm sure. The local peasants mumble incessantly about it, about the wraiths that haunt it. They claim none who go there return. How did it come to be cursed? That's what I don't know. I must break this spell, yet I've been unable to identify its source. Gotta know something. Scraps. The curse is somehow linked to the tower where Sarah, the lord of these lands, took refuge when Nilfgaard invaded. Claims in the village are that peasants, desperate of hunger, sailed to Fyke Isle to beg for food. Met their end there. It was a massacre. So, will you please help me lift this curse? You're so good at these things. Tức là ở cái đảo gì các bạn, đảo Fyke gì đó, nó có một cái kiểu như cái tòa lâu đài hay gì đó, là nơi trú ngụ của một người giàu gì. Xong rồi tới cái lúc loạn lạc thì những người nông dân ở vùng đất này các bạn đã tìm đến đó và nhờ ông này ổng cho lương thực. Nhưng mà đã có cái chuyện gì xảy ra ở đây thì những người nông dân đều chết hết các bạn, đều bị mất hết. Và tự nhiên có một cái lời nguyền nào đó ở đây thì sau này những người nông dân, tức là không còn ai có thể bén mảng tới cái khu vực này nữa. Thì bây giờ Keira đang nhờ mình để đi đến nơi đó để hóa giải lời nguyền. Để mình hỏi tại sao lại muốn hóa giải lời nguyền. I'm not. The local peasantry is. The Isle, miss. You've got to lift the charm. You're a good witch, a great witch. There's no end to it. See, I thought you didn't care for the locals. The great witch you are. I failed to lift the curse, and they could conclude I'm not so great. Not enough to conceal me from the witch hunters and risk getting sent to the gallows themselves. What others think, your image, that's all you care about. The point is, listen, I didn't flee to these wilds just to stupidly get caught because some boar with grit under his fingernails grows annoyed with me. Mình hỏi tại sao lại muốn hóa giải lời nguyền thì Keira nó không phải cô muốn mà là những người nông dân ở đây muốn. Tại vì Keira cũng muốn đáp trả lại họ, vì họ đã có thể chứa chấp Keira ở đây, thoát khỏi những cái lũ thợ săn phù thủy các bạn. Mình hỏi tiếp cái ông nhà giàu đó tên là Geralt. So the peasants who went to the island for food, Cả his lãnh lord had chúa. them murdered. The villagers say he had them poisoned. A real gentleman. Well, I never met him, but he certainly didn't seem such a cruel man, judging by what a mage from the isle told me. A mage lived on the island. Did you know him? Where is he now? We were friends. Sadly, he died that day as well. Very few survived. Yet even those who escaped the isle soon suffered agonizing deaths. Strangely, they did not seem to have been poisoned. Ở hòn đảo này có cái gì đó rất là kỳ lạ. Những người tới mà thoát được các bạn, có thoát được về nhà thì cũng chết, cũng bị mất đi một cách lạ. Không cũng như bị dính lời nguyền ấy. All right, I'll help. Được rồi, mình sẽ đi giải quyết cái vụ án này. Naturally, you'll need to sail to Fyke Cái đó là đảo Fyke. Well, the spirits who wander the isle, you must establish a rapport with them. Don't know how, but they could point us in the direction of the curse's source. Think they'll be willing to chat? Of course, provided you take my magic lamp with you. I shall let you keep it afterwards in appreciation. You'll find it quite useful, I'm sure. Bây giờ làm sao để tìm hiểu thì mình sẽ đến đó và nói chuyện với hồn ma các bạn. Thì thông qua những cái cây đèn thần này là mình sẽ nói chuyện được với hồn ma. Từ đó mình sẽ tìm ra lý do của lời nguyền, nguyên nhân
có cái lời nguyền này xảy ra như thế nào và có thể hiểu được cái sự việc của cái ngày hôm ấy, kiểu như một vụ thảm sát giống như vậy. Figured as much. Tell you all about it later. Maybe skip the drastic bits. You'll need to do neither. I'll give you a Xenovox. It's a bauble that will let us speak over some distance. You will tell me what you see, and I shall tell you what to do and look for. Điện thoại di động các bạn. Điện thoại di động thôi, đi tới đó ha. Tán gẫu nhiều quá. Mới được cho một cái điện thoại di động để kết nối với kiểu như livestream. Livestream với lại Keira. Just be sure to come and see me afterwards. And Geralt. Thank you. Thank you. Bây giờ mình đi tới cái đảo đó đi. 2.000 mấy trăm bước luôn. Mình làm tiếp nhiệm vụ này chứ. Lên ngựa thôi. Lên được. Quên, mình phải đi kiếm cái tàu chứ. Đi kiếm một cái xuồng để đi qua đó chứ. Ủa? Thiền kìa. Chỉnh độ phân giải, chỉnh đồ họa cao lên, như cây nhiều hơn trời. Ôi, bắt buộc phải xuống xử tụi này rồi. Come on baby. Cầm lái, let's go. Ngầu. Nhân vật chính làm gì cũng ngầu ha. Geralt, can you hear me? Hết hồn. Where are you? Almost there. Điện thoại di động mới ghê. I shall contact you again soon. Wait, this Xenovox. Can I contact you with it or is it one way? One way only, I'm afraid. You'll have to trust my feminine intuition. Your what? My feminine intuition. Wonderful. Điện thoại một chiều thôi. Chỉ có bên Keira gọi được cho mình, còn mình không thể nào mà gọi được cho Keira. Này chắc cái hòn đảo này có cái tháp đó. Đi quá nhiều vậy.
Ngắm bình minh các bạn. Hoàng hôn chứ. Wow. Mình ngắm hoàng hôn chút đi. Đẹp. Geralt? Are you on the Isle yet? Does the Xenobox work? Can you hear me? What? I can't hear. Great, broke already. Sheesh, short-lived this magic. What did you say? There's some interference. You must be Mấy very con này chơi dơ. careful. Có cái gì đó gây nhiễu. Damn it. Sương mù luôn. Nhiều cái bọn ăn sát mình. Đủ thứ. Nãy giờ thấy 3 loại rồi đó. 3 loại quái vật ăn sát rồi đó. Tổ ong. Nữa. I like that silver. Đường vô gian nan quá trời. Có móc mới à. Tiếp tục. Ê. Chơi trọi đất sét mày. Chơi dơ thì lên đây các bạn. Wow. Trời má ơi, chuột con nào con lấy nó bự. Chuột nướng. Let's try Keira's land. Place is full of rats. As Đây many chuột dead as vừa alive. sống vừa I chết. think they're feeding on. Look, Geralt, stop. You needn't be so detailed. Tải nghe ghê quá nó sợ. Mấy cái chỗ mà Where's that đó. noble? Lying here, quiet as a mouse, head split open like a rotted pumpkin. More like a peasant now, sloshing around in his own blood and shite. Be nothing noble about him.
Too quick a death they gave him. Should have been made to suffer. He's not the end of it. Sons can suffer for him, and the daughter. To the top! Vậy là mấy người này tới đây để giết ông lãnh chúa các bạn ơi. Gì à? Ai đập cửa à? Gì nghe ghê vậy? Xuống tầng hầm. Nó có mờ mờ ảo ảo. Sao mấy chỗ tối tối này mình ghét quá trời. Vô đi, cảm giác có đám nhà giàu. Cho bây giờ nuôi chuột trong lòng. Let him out, maybe. Like to die of hunger if we leave him there. I'd sooner burn the vermin. Releasing him's not like to bring no good. Imagine the harm they'd do if they swam back to the village. Swam? Rats? How do you figure they'd do that? You needn't fret for him. Clever little bastards, clever than you. They seem sluggish to you. Got the mange, maybe? Oh, and that stench! Nói chỗ này là ông để nuôi chuột các bạn. Nhưng mà mình nghĩ nuôi chuột để thí nghiệm hay gì. Tại vì á, hồi nãy Keira nói là có một ông pháp sư. Có một ông pháp sư bạn của Keira ở đây kể lại những câu chuyện này cho Keira biết các bạn. Và ông pháp sư đó như đang tại vì bệnh dịch hay gì đó, ông pháp sư này đang điều chế thuốc. Thì chuột này chắc có lẽ là để thí nghiệm. Đúng rồi. Chuột này để thí nghiệm thuốc các bạn. Sorry. Mình đi lên trên tiếp nha. Trên tầng này có con của con gái của ông lãnh chúa nữa. Hồi nãy cái hồn ma nó nói. Đây là gì? Nghe tiếng gì thế ghê. Máu hẳn có nhiều người chết tại đây. Bớt mấy cái tiếng đó ghê. Cửa này khóa. Cho phép được không? Không được. Tiếp tục. Lên lầu. Don't start, Annabelle. Back to your craft. Dạ, ông lãnh chúa nè. I'll not hear of them again. Ổn đầu à? Don't start, Annabelle. Back to your craft. Always bending my ear about fool peasants. I'll not hear of them again. That simpleton turned your head, but one Graham hardly makes the rest courtly, one and all. My lord, peasants. They're through. Don't start, Annabelle. Back to your craft. Always bending my ear about fool peasants. I'll not hear of them again. That simpleton turned your head, but one Graham hardly makes the rest courtly, one and all. My lord, peasants. They're through the door in the tower. Nói chuyện đâu trời? Ai ngồi đó? Hình như nói ông nói với ông lãnh chúa, ông nói với con gái của ông là không phải là một người nông dân có thể làm, chỉ một người có thể làm cho tất cả những người nông dân còn lại trở nên lịch sự, đáng kính rồi. Vậy là người con gái của ổng đã quen với một người nông dân, rất là có thể như vậy.
vũ khí. Đúng rồi, có vẻ là đi tới đây để gây sự á. Nghĩ đây để giết để cướp, kiểu như cướp của nhà ông lãnh chúa này luôn. Ai con gái của ông đâu rồi? Đừng hù tôi chứ. Đây trong này. Gold! Piles of it! Vàng. Oh, won't do the dead any good now, will it? Strange it's still here. The noble died a time ago. Who's that? Show... Gold! Piles of it! Oh, won't do the dead any good now, will it? Strange it's still here. The noble died a time ago. Who's that? Show yourself. Anyone there? Who are you? Người nông dân này bị ai dứt vậy ta? Hồi nãy thấy cô gái gì đây? Đi lên lầu tiếp nha. Đây nè. Đi từ bạn ơi. Đâu nữa rồi? Have you got to the laboratory at the top of the tower yet? I'm at the top. Nothing here that looks like a laboratory. Then you've not reached the highest level. Look for a passage. Này hết cầu thang rồi. Tầng nào nữa? Gì đây? Có kẻ đã kéo lê thứ gì đó trên sàn nhà. Kéo từ bên này qua bên khác. Lặp lại như vậy. Cơ quan đây. Gì nghe tiếng khóc nữa. Gì à? Không có gì à? Trên đây mới có một tầng nữa nè. Tầng giấu kín, tầng bí mật. Này, có thể là cái áo để ông làm thí nghiệm đấy. Wow, cái gì? Đây, một phòng thí nghiệm đây rồi các bạn. Keira đang muốn kiếm gì đó trong đây đây. Thí nghiệm trên người. Thí nghiệm gì đó này. Má ơi, má đừng có khóc nữa má ơi, nghe ghê quá má ơi. Nói chuyện cái chắc con gái của ông lãnh chúa. Why did you leave? You claimed to love me. I'm cold. Why has no one come for me? I cannot leave this place. I see no way out. Who are you? Do you seek to hurt me as well? Don't be afraid. I want to lift the curse that grips this island. Your turn to tell me who you are. The other ghosts, they couldn't see me. I'm special. Always was. The rare Đây là con gái của lãnh chúa. The Lord's daughter.
These lands, as far as the eye can see, were ours. My family and I, we hid in the Major's Tower to await the war's end, the end of hard times. It was not to be forever. Đây là tòa tháp của Pháp Sư. Tôi cùng gia đình chúng tôi ẩn náu tòa tháp đợi cuộc chiến kết thúc. Vậy là gia đình ông lãnh chúa này đến cái tòa tháp này, thì chủ tòa tháp này là một vị Pháp Sư các bạn. Có thể là bạn của Keira đó. Thì họ đến đây để ẩn náu khi mà cuộc chiến tranh diễn ra. Mage who lived here. Who was he? Alexander? I hardly knew him. He spent most of his time locked away in this tower. He's dead too, you know. They're all dead. Mountains of corpses, yet I stand here alone, all alone. They've all abandoned me. Even he who promised me everlasting love. You will abandon me as well. If I can lift the curse, you yourself will be free to leave. Nghe lời nguyền là bị gán cho cô gái anh là không phải, chưa biết cô này tên gì, chắc có thể là Annabella, con gái của vị lãnh chúa các bạn. Bởi vì cái hồn ma của cô gái này mới kiểu như là còn ý thức á, còn ý thức tới thời điểm hiện tại để nói chuyện với mình. Còn nãy giờ mấy cái hồn ma kia là chỉ diễn lại cái lúc mà họ còn sống nè. Tell me what happened here. Peasants sailed to the island to ask for food. Is that true? Không dám để xin lương thực đâu. Đó, họ tới đây để cướp. Believe we'd stowed ourselves away here to laugh at their misery. Yet we had little food as well. Too little to share with those who came. They slaughtered everyone. I heard my father cry out, but the mage told me not to reveal myself or let anyone in. He gave me a potion. If I was discovered, I was to drink it. He said everything would be all right. What kind of potion was it? Remember its smell? Ông đưa cho cô gái cái lọ thuốc. I remember only that I feared to drink it. Chắc thuốc độc quá rồi. In the village, they claimed he meddled in disease, not curing it, but causing it. They said he lured rats into the tower, infected them with the Catriona. Bệnh dịch Only hả? rumors, surely, but I was afraid. So horribly afraid. And then I heard him. My beloved Graham, bạn trai của cô gái này các bạn. I opened the door for him, but others rushed in. They lunged at me and... Tức là đã đóng cửa rồi, coi như là đã an toàn. Nhưng mà cô gái này nghe tiếng người yêu của cô ấy gọi, thì cô ấy mới mở cửa. Thì khi vừa mở cửa ra thì cả đám nông dân xông vào các bạn. Your beloved failed to save you. Why? There were too many. Leave her be, he shouted. He grabbed at them, tried to stop them. They just laughed. Có thể là người yêu của cô này cũng bị lợi dụng đó các bạn. Cũng bị mấy người nông dân lợi dụng thôi. Ý là kêu mày dẫn tao tới đó đi để mình xin lương thực thôi. Đó thì chàng trai Graham này thì cũng thương người, thương kiểu như thương nông dân này kia mới dẫn đi. Ai ngờ bị lợi dụng là tới đây, dẫn đường tới đây để mở cửa ra và chúng bay vô, mấy người nông dân nó bay vô cướp luôn. Did they hurt you? They gripped my arms, tore at my dress. I managed to free myself and drink the potion, and then... nothing. Poisoned? That how you died? No, for I later awoke. I was alone, it was dark. Only there were rats everywhere. Dozens. Hundreds. And I couldn't move. Sleeping potion. Effects hadn't worn off yet. You were paralyzed. Cái đó là lọ thuốc ngủ thôi, không phải thuốc độc. All over me like insects. My face, my hands. I felt them rip open my skin, then crawl into my stomach. They tore me apart,
and I could not even scream. Have I not suffered enough? Why can't I leave this place? Thế là cô gái này đã uống thuốc ngủ để cho, và không biết chuyện gì xảy ra. Khi mà cô tỉnh lại thì thuốc ngủ vẫn còn tác dụng, nên người cô tê liệt không có nhúc nhích được, nhưng mà cô cảm giác như là bị những cái con chuột nó đã cắn người, nó phá hại thân thể của cô này rất là nhiều rồi, cũng căng. Cô nói chuyện với những linh hồn khác trên đảo không? No, I'm alone here. The others, they flee when they see me. I know not why. You do not fear me, do you? No. Used to dealing with ghosts. Though, gotta admit, there's something about you. You're different. Ở cô gái này có cái gì đó. Found a fresh corpse in the tower. The island's a dangerous place. Folks should not venture here. I too wish to leave. The dead man looked like a monster had attacked him recently. The tower home to anything else? How am I to know? There's lots of wraiths here. I hear them whispering every night. Not talking about ghosts. A monster who hunts here. You must have noticed something. I don't know. I've noticed naught. Why do you ask? Why must you press me so? You're to be my savior, not my tormentor. How can I help you? Mình nghĩ là có con gì đó nó đang ở đây các bạn. Only love's power can hope to lift it. Who could love a wraith? And your beloved, he dead too? Graham? No, Graham, he lives. anh ấy còn sống. I would know if he died. But he fled and abandoned me. Left me here all alone. Maybe you could strip the curse of its power by forgiving him. You might cleanse the isle. Thế là lời nguyền xuất hiện là bởi vì cô ta còn oán hận các bạn. Kiểu như là cô ta không biết là còn tình yêu vương vấn ở trên thế gian này. Geralt nói là có thể xóa bỏ sức mạnh của lời nguyền bằng cách cô ta có thể tha thứ cho anh ta. Bây giờ sẽ hỏi thăm về Graham. No, a poor fisherman. My father objected strongly. He did not see us together. I miss him so. Each night I walk to the island shore to gaze upon the village. Does he remember me still? Said before you can't leave the tower. Did I? You must have misheard. I don't think so. I don't know anymore. It's all in my head. Có gì đó là lạ. Hồi nãy nói là cô gái này nói là không có rời khỏi cái tòa đạo đài nữa. Như vậy mà mới nói ra là thường hay đi dọc bãi cát ở bờ sông để nhìn về phía ngôi làng. Chưa hiểu lắm. Cô là mục tiêu của lời nguyền. Their auras aren't nearly as strong as yours. My medallion started pulsating as soon as we started talking. I don't know what you mean, but you do seem to know some things. You could be right. My fate is tied to the Isle, I feel that. Perhaps because I am heiress of these lands. It could be your blood ties to the land, the base of the curse, that is. If so, forgiving Graham, laying your resentment to rest should lift it. I loved him. I'm prepared to forgive him. But I must know that he regrets what he did. Take my bones to him. He must bury them. This will be our farewell. Will you speak to him? Will you do this for me? Hãy mang xương của tôi tới chỗ anh ta, bảo anh ta chôn cất nó. Đây sẽ là lời vĩnh biệt. Em sẽ nói chuyện với anh ấy chứ. Cái con này
nó gì không chắc. Really sad story, but something's not right. Got a feeling. What is it? You're not telling me everything. You know the island's dangerous, but refuse to tell me about the monster that lives here. There is no monster. I think you're lying. Question is, why? To protect the beast? Or is it that... Stop! I will not hear this! I can't help you. Taking anything off this cursed island, from any cursed place, just too dangerous. And a dead woman's bones, that's asking for trouble. They said witches are heartless beasts. Will you bring Graham here then? I so long to say goodbye. Annabelle, listen. You never wished to help me, and here I have someone would finally take pity on me. Stupid woman. Thì ra là một con ma trưa. Từ từ. Bữa giờ lâu lắm cũng không chơi bởi vì để mình xem con ma trưa này nó kỵ với cái gì mình chét lên kiếm. Giờ mình kiếm dầu kháng ma thôi. Ồ, hành trang chứ. Này. Show me what you got. Damn it, gotta catch them. Chạy đâu á? Chạy ngoài luôn. What was that? It sounded for a moment like you joined the race yourself. Had to fight a pesta. A pester? Pesta. And did you learn how to lift the curse before you lunged at her, sword in hand? Yeah, we talked a bit. Looks like I need to get her beloved to the island. Fisherman named Graham. I know the man. He lives in Oriton, village on the lakeshore. Wonder what led them here. Hunger or greed. Graham đâu? Hay nha, mình ngồi thiền tí xíu. Mở bản đồ lên xem. Đi tới nhà của Graham tìm hiểu coi xem như thế nào. Chứ cái con ma này nó phi lý quá rồi. Thì ra là nó muốn dụ mình đem xương nó về cho Graham. Là có vấn đề các bạn. Nên là mình
Nghe cách trả lời nó thấy là hơi nghi nghi vậy. Nó không bao giờ ra khỏi cái tòa nhà mà hàng đêm hàng đêm lại đi dạo dọc bờ sông để nhìn về ngôi làng. Thấy nó ảo ma Canada quá, không đúng với sự thật. Ra là bà còn oán hận lắm. Đem xương của một người đã bị nguyền rủa đem đi ra khỏi nơi nguyền rủa, rất là nguy hiểm. Gì vậy? Why you been following me? Just wondering what you want from him. From Graham. Me? Didn't want nothing. It's his mother be worried about him. Been locked in his hut since he came back from the Isle. Thoughts to know so. Love's misery curdled his brains, I reckon. I want to talk. You deaf, damn it! I told you. Who are you? I've been to the island. I know what happened there. Đây là Graham. What do you want of me? Annabelle. Want to talk to you about Annabelle. Annabelle? What can you know about her? I met her. Talked to her. Annabelle's dead. Drank poison. And I couldn't save her. Did you love her? Cậu có yêu Annabelle không? Something mad. Loved her so deep I believed we'd come through, believed we'd be together. Of course, it was not to her father's liking. His daughter and a plain lout. What happened on Fyke Isle? You gotta tell me. Fyke. Where Millie, Finch and Faulkner, they rallied the men all roughs to để go ra to the đảo. Isle, take back what was ours from the new. They knew I was known at the tower, that the Lord's servants would open the gate for me as soon as I sold them fish. They forced you to go with them? Thấy No, chưa? Hồi nãy mình đoán đúng my rồi. chance in it for Ủa? Annabelle and me to flee. But it all spun into chaos. Our boys from the village, they started killing everyone. Annabelle, they wanted to rape. First, then she drank the poison. Mage must have gave it her. I ran out the tower hollering that I wanted to die, cursing them all to hell. Don't force me to speak of it. No more, please. Tức là cái anh Graham này thực chất là cũng muốn đến đó để nhân dịp này cùng với cô Annabelle trốn thoát các bạn, đi nơi khác để tìm hạnh phúc, nhưng mà đúng là cũng bị lợi dụng các bạn, bị mấy người kia lợi dụng và tới được đó gây hại cả nhà của ông lãnh chúa luôn. Và cái lời nguyền là cũng do cái anh Graham này nói các bạn. Thì bây giờ mình muốn hỏi là anh Graham này đã nói những cái gì. Said you were hollering as you fled the tower, the island. What exactly did you say? I don't remember. I wanted them to pay for what they'd done to her. Might have cursed them. There's a powerful magic aura on Fyke Isle. Passions, evil intent, strong emotions of any kind can activate it. Your words could be the curse's source. She took the poison because of them. Đó không phải thuốc độc đâu, đó là thuốc ngủ thôi. It wasn't poison. Annabelle drank a strong sleeping potion. Mage wanted to protect her, make it look like she was dead. Convinced everyone. That means... Is she... You said you spoke to her? Spoke to her ghost. By the time she awoke, tower was full of cold corpses. And rats. She was warm meat. Rats ate her alive. She was alive the whole time. But... Can't be. She was cold all through like a corpse. I shook her, begged her, open your eyes. I never thought... It's not your fault.
No guilt in not knowing, and you couldn't cái know thuốc it wasn't poison she drank. thuốc mê quá mạnh, bởi vì cô ấy giống như là đã mất các bạn. Thì chàng trai này Abraham này cũng đã trở về. Stayed on the island, I doubt you'd have survived. I'd take death over leaving her to the rats like that. But there's naught I can do about it now. Wrong on that count. Thì bây giờ cậu Graham này phải đến đó để giải lời nguyền thôi. Cậu ta là nguyên nhân mà. You can help her. She's still there. In the tower. Can I see her? Yeah. One thing you should know though. In death, Annabelle turned into a pesta. A pester? What's that? More than a restless ghost. A plague maiden. A powerful wraith filled with grief and hatred that drive her. Give her the power to sow disease and death. She suffers. How am I to help her? Gods know I'm willing. Annabelle thinks you abandoned her. Gods! She hates me. And all this time she's thought I ran, hiểu lầm abandoned. đó. Yes, Sự hiểu lầm. go to the tower, talk to her. Maybe you can convince her that's not how it was. I thought she died. I'd never left her there otherwise. A curse has imprisoned Annabelle and the other spirits on the island. Để giải thích cho Love can shatter Annabelle its biết. power, free her and them. Just as in the legends. If you know the legends, you know one kiss is enough to break an evil spell. On one condition. That it's a kiss from someone whose love is true. Giống Bạch Tuyết Bảy Chú Lùn I love her with all my heart. Take me to her, please. It's dangerous. There are risks involved. Understand that, don't you? Of course. I'm no coward. I'll not run this time. Thì bây giờ mình sẽ dắt anh Graham này tới để giải lời nguyền bằng cách là hôn lên cái hồn ma đó, hoặc là hôn lên xác, hôn lên xương chẳng hạn, xương cái xác của cô ấy còn ở đó, thì phải cần có nụ hôn đích thực từ tình yêu đích thực mới phá giải được lời nguyền. Thì anh này nói là tôi sẽ không, tôi chắc chắn là tôi sẽ đi. Tôi không phải thằng hèn. Lần này tôi sẽ không bỏ chạy như lần trước nữa. Đi luôn đi. Nothing. Let's go. I'm ready. Dứt. Đi giải lời nguyền thôi. Đi lên đây. Đi lên gặp người yêu của anh nè. We wandered this place because of you! Come on, come closer. I've waited long enough for revenge. No, run. We've got to go. They'll kill me. Don't be afraid. You'll be fine. Đâu rồi? Hòm chạy. Last I came through here, I still hoped Annabelle and me weren't impossible. We could have been together, and now she's dead. And it's my fault. If only I'd been able to protect her. Can't change the past, but you can still help Annabelle to move on, to rest in peace. Đừng có nói nhiều. It's terrifying here. Kinh khủng thiệt. Quiet. Chop, chop. Speed up. Let's get this over with. I remember the screams. Inhuman they were. Now it's silent. They're dead. All dead. You have not forgotten. You've returned for me. Nó đà đâu. That? Gì? It's me, Annabelle. The one you abandoned, remember? I was sure you was dead. If I'd known otherwise, I'd never have left you. I'd do anything for you. I would. You know that well. Believe me, I beg you. Prove it. Kiss me. Graham, careful.
lưỡi dài còn súng 2 cái răng cửa nữa. Không thẩm được các bạn. Chết luôn rồi. At last. The curse is lifted, and Graham and Annabelle are reunited. Nhờ hai người họ đã đoàn tụ rồi. Ở thế giới bên kia. Coi trên đây là cái gì đây? Hồi nãy mình chưa đi lên đây. Kept in there until the end. What a shitty way to die. Xong rồi. Mình đi xuống, mình đi gặp, đi về gặp Keira, kể chuyện này cho họ. Kể chuyện của họ cho Keira biết coi. Đúng là một chuyện tình thương tâm ha. Ủa đâu rồi? Cho Keira biết thôi. Sáng sủa vậy phải đẹp không? Vô cái vùng đất gì đâu mà nó tăm tối. Geralt, just when I was starting to miss you. Fyke Isle's free of its curse. Able to persuade Graham to go to the tower with you? Did you mention there was a pester involved? He knew the risks, but he'd also heard lots of stories about true love, whose kiss can break any spell. Can't help thinking that gave him courage. And? It ended well? Depends how you look at it. Curse is lifted, Annabelle's spirit is left in peace. But Graham's dead. Oh, poor boy. Still, he's proved that true love may be more common than some suppose. Như sự hy sinh của anh ta là không có uổng phí rồi. The lamp. What do you want to do with it? As I said, you may keep it. I don't believe I shall need it anymore given the Isle's been cleansed. I actually regret not going there with you. Perhaps we can make up for that lost time now.
One thing's bothering me. What? Annabelle said Alexander was studying diseases. She mentioned Catriona. You knew this? All the mages knew about it. Alexander was a highly regarded epidemiologist. I would have given anything for an opportunity to study his notes, but he guarded them jealously. All right. Time I was on my way. Perhaps you'd stay just a bit longer? There's one small favor you might yet do for me. What is it? I put in an order for a few substances from Novigrad. The trader was due to be here yesterday, but has yet to arrive. Could you see what happened? The package is rather important to me. Why not? If he was coming here from Novigrad, he must have passed through Blackbow. I'll check the area. Thank you. I shall be ever so grateful. Mình tiếp tục nhiệm vụ của đâu? Đây. Ask a service of the Witcher the Pella must. A witcherly service, that's to say. What do you need? Tell me. A man who fears no evil the Pella needs. Forefathers' Eve is nigh. We've rites to conduct. Wandering souls to emerge. Damned souls too. We've the circle to protect from these wretches. Đêm tổ tiên. Why hold the ritual at all? At times men die choking with regret. At times death takes them before they've tasted any bitterness in life. These poor souls, unfulfilled, cannot leave this vale of tears. Kiểu như một cái lễ tế thôi, lễ cúng, cúng giải hạn. Sent on their way. This we do on Forefathers' Eve. Okay. Seems like you could use a witcher, so yeah, I'll help. You'd not refuse. The Pella knew. The time's come to gather the folk. Across the lake we must journey to Fyke Isle. There in the circle of stars we shall meet. The sooner we resolve this, the better. Best do it tonight at midnight. Nhưng mà đang bận làm việc cho gái rồi. Để làm sao nha ông thầy. Strip him, then dump him in a ditch. He's ours. Cướp. Mấy bạn đã đụng nhầm người rồi mấy bạn. 21 muốn làm gì phải nhìn trước ngó sau nha. Phải nhìn mặt trước rồi hãy làm. Này mình tới con đường. Tới con đường kiếm cái xe hàng bị cướp rồi. Đây. Thấy hàng quá lung tung rồi. Gì vậy? Nữa. Cái con nữa. Drowners in the water. My favorites. Stench. Cái con chơi dơ. Heavy wheels, merchant's wagon. Xe ngựa của thương nhân. Tiếp tục tìm.
Này về tiếng Anh không? Yeah, merchant traveling across Velen alone. No way that was gonna end well. Leftovers, cuts of meat, cataplepis. Wonder what spell requires that. A dry red from Zubaran, southern slope. Notes of black currant and citrus. Package staying intact. The heart. Don't sense anything magic though. Wonder how Keira will explain this one. Human, from an artery. Can't be far. Wouldn't have made it. Ugly bastard. No. Hid and waited for help. It never came. That's Velen for you. Fyke. Chúng ta bắt được vàng rồi. Chúng ta không chỉ bán hết được đồ mà còn bán được giá gấp 3 lần giá đã mua. Vì khách của chúng ta muốn mua hết rượu này kia, thịt bò này kia. Tuy nhiên cũng có một số vấn đề. Chúng ta phải chuyển hàng đến Velen. Không có gì. Rồi bây giờ đem đồ về cho Keira thôi. Cái kiếm bị hư. Đàn này có chỗ sửa kiếm không? When I grow up, I want to be a man. Đem đồ về cho Keira. All will be well now. It must. Đi xẹt ngang vậy nó nhanh hơn rồi. Đụng cây. Không mua rượu thịt về nhậu hay gì chứ đâu có nghiên cứu gì đâu. Geralt, just when I was starting to miss Nhớ hoài má. Got those substances you wanted? Splendid. I can finally begin my study of double arboreal racination patterns. But first, I'll... Brew yourself a mug of mulled wine. Saw what the wagon was carrying. Exquisite meats, expensive wines, Zerrikanian spices. Not a speck of magic. Care to tell me what you're up to? I would rather show you, but you must wait a bit. Color me intrigued. Okay. Fine, I'll wait. Muốn nấu ăn đãi Then tao ăn cái shoot gì? outside. Gonna slip into something more comfortable? Later. Let's not get ahead of ourselves. Well, go on, out. You've been patient, thank you. It's almost ready. Huh? If I wanted to see white mice, I'd just get drunk. Note that I said almost. Now don't interrupt. Became then hateful. Ba con chuột, mới có 2 con. Hỏi chuyện gì xảy ra với con chuột thứ 3? What happened to it? The spell has a 66.67% chance of success. I always use one more than I need, just in case. So where did... Keira, can I explain what's going on here? Know the fairy tale about Cinderella? Mm-hmm. True story it's based on, too. A Zoogle cropped up in a palace pond and ate Princess Cinderella whole. Left behind one slipper, so... I beg you, not another word about Zoogles. Now, to return to the fairy tale. I'd like to escape these ghastly swamps for one magical night.
I don't need a fairy godmother. I'll cast the spells myself. But I could use a Prince Charming. It just so happens you're the only decent candidate in all Velen. So, what do you say to a moonlight ride on horseback? Muốn hẹn hò với mình đó mà. Tôi là Witcher, không phải trai bao. Ba nào dịch bừa bãi. Don't flatter yourself. I don't want to shag you in the bushes, but to share a pleasant evening. But if no, then no. Đi. Right, I'll do it. I feel honoured, truly. Before we go, there's one more thing. Gotta transform a pumpkin into a carriage. Giống như chuyện của là lem. I shall transform our rancid rags into something more glamorous. Don't wince. It'll only be an illusion, won't hurt a bit. And at dawn, everything will return to normal. Okay. Why not? Might as well go all out. Then hold on tight. Gavella Glan. So, what do you think? Neckline too modest? It's just right. Thay đồ dữ chưa? I might also have changed your hair colour while I was at it. I've always fancied dark-haired men. Oh well, any port in a storm. Well, off we go. Dinner's waiting. Last one there does the dishes. Chạy đua nữa à? Nói về đua ngựa thì em phải gọi anh bằng cụ. Cụ hay đi đường bậy lắm. Whoa, Yeah. Cinderella. We'll have a great fall. As fast as you can. Try to catch me. Lãng mạn đi qua mấy cái chỗ này hết lãng mạn. Xa dữ hả? Wow. Lãng mạn dữ bấy. Congratulations. You'd make an excellent jockey. If only I were a foot shorter and 5 stone lighter. Well, yes. But then I'd not have invited you here. Now do you see why I needed those substances? Beef and cinnamon and cloves, roasted capon with shallots. It was worth the trouble. Shall I pour the white or the... Dry red, but let it breathe a little first. Well, well, never took you for a wine connoisseur. Think witchers suck the marrow out of drowner bones and wash it down with puddle water? More or less. Well, we've chatted long enough on empty stomachs. Let's dig in. Must have cost you a small fortune. Sure you don't need me to pitch in? Please, I manage. You know, a dozen eggs here, a cock or gander there. Besides, my finances are about to improve. How, if you don't mind my asking? I mean, you'd think the only work to be had in Velen would be in farming. Very true. So, I've two options. I can either start cultivating turnips or leave. But that's not what I wish to discuss. Thank you once again, Geralt, for your help with the tower. You were fabulous. Not the first curse I've lifted. But among the most difficult, correct? What happened on that island? Why I shiver at the thought. And the laboratory. I sincerely hope you burnt everything. The cages, the corpses, the papers. Có gì đó. Tài liệu. Chắc Keira muốn tìm cái gì ở đó. Didn't destroy that workshop if that's what you're asking. Didn't see any reason to. If Alexander's findings were to fall into the wrong hands. Although, Fyke has a terrible reputation. None even dare go there. Perhaps there's nothing to worry about.
I'm sorry. Such a gloomy subject to broach. I simply shouldn't have, not during our romantic dinner. Romantic? Thought we came here as friends. Friends, with benefits. So... Muốn gì? Hay là muốn gì? Your fairy tale, your rules. Really? Then close your eyes and count to 10. 1, 2, 3, 4. All right, that's enough. Keira, wanna play hide and seek? Why not? Đi theo mùi hương. Rồi, hiểu rồi ha. Hai bạn này đang chuẩn bị chơi trò. Shame. Could have kept her shoes on. Giao lưu văn hóa văn nghệ. Ra bờ sông mới chịu vậy. Now where's that Cinderella gone to? Đúng là ông Geralt này rất là thích gì, rất là bay bướm. Ra bờ sông Adu. Found me. Congratulations. Tắm xong. Do I get a prize? I have nothing on me, but I'll think of something. Adu. Yeah, boy. Yeah, boy. Yeah, boy. Know what they call that constellation in Zerrikania? Dragon something, I bet. No, it has a different name. But indecent, actually. Lean closer and I'll whisper it in your ear. Egfain Nave. Rồi, ngủ rồi. Keira, where? Rồi, vậy là sau khi đã giao lưu văn hóa văn nghệ xong thì Keira đã làm cho mình ngủ rồi bạn. Fyke, the tower. Như vậy có lẽ là Keira đã đi đến cái đảo Fyke này để đi tìm kiếm cái tài liệu của cái ông pháp sư. Mình nghĩ là vậy các bạn. Thì cái video tập này ngày hôm nay chúng ta kết thúc tại đây ha. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Chúng ta sẽ đi qua đó để coi có nhiệm vụ tiếp theo không. Đây nè. Nó tìm hiểu Keira đang làm trong ngọn tháp là đang làm cái việc gì ở trong đó. Tập tiếp theo chúng ta sẽ đến cái ngọn tháp này các bạn ha, để xem Keira làm gì, muốn gì. Và bây giờ là xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.